tuấn sang nhớ được phê lần ôi thân chứ mấy thì nhớ được phê lần lấy ra trâu thân chứ principal Thor ít lên số năm mà lấy cổng cho bé thia xã cha luôn cho nên sẽ lại cái trong xe nên sẽ là to nên tôi tới nhà đấy chỉ chắc cha đi cái gì số bé họ cho nên nhà nên chỉ to thia cả lớp bỏ hay cho mua bé cho tuấn xài mua bánh sử hành thia là ô tô thế nhà tôi ít cho nên là tôi quan trọng tàu ok số nên tức sau tàu tới là lụa tàu ấy không tới em bé cái tàu thia cho được tu số nên nó bé tua chỉ cần ok nên nó là chơi đi cho lúc sau cần tới thế nên sẽ kỹ cho sẽ cần tới ok vấn đề biết khi nên nó xã hoặc giờ bé tụi assistant superintendent director và hùng là hai ông ấy lo luôn nếu bé ít tụi này lo nhớ được hậu district là chơi bé sẽ kỹ cần luôn không nhé ok chúng ta đi tới bé một bé tụi nó nhớ được tỏ luôn office of teaching and learning mind you Sean and Megan Becky có lúc mà chơi bé và giờ kỹ cầu ở họ luôn thế ok Young, you must be so proud of yourself, right? Yeah, yes. So you know what I want you to do? I want you to lift up your right hand, go to your left shoulder and say, I'm not done yet, so I'm going to show you what I want you to do. Let me show you. Good job, Efe. So I want you to call your name, tap yourself and say good job and call your name. Are you ready? Yes. 1, 2, go. Good job. You want to say it one more time? Yes. Okay, then I want you to say it in Hmoob. Are you ready? Oh, come on. 1, 2, go. So clap for yourselves. I am so happy and excited to be here today. But before I do that, I want to acknowledge the presence of parents, community members, grandmothers, teachers. We have a fantastic reporter here today from our Hmong community that I'm so happy that I got to meet him today. It's a good day to be here. 12 years ago, when I came back to St. Paul Public Schools, I started working with the immersion programs. And Meili said to me, I think we need to be able to establish a Hmong publishing house where we can publish our own materials. 12 years later, you are published authors. What an honor to have a book published by 4th and 5th graders about life as a refugee. How amazing is that? It is a good thing. So that was why I said to you that you needed to really be proud of yourself and tap yourself on the shoulder. This was a dream that started years ago. And today we have Sifu Malai. Sifu Malai, could you wave to us? She was the first teacher. She was teacher number 1 when this program started at Jackson. Clap for her. She didn't know what she was doing, but she accepted to do it when Patrick Bryan asked her to. And then you have your principal here today, Meili Jeong, who was in the trenches, making sure you have the right curriculum, making sure the translations are done. Today, she is your principal. Aren't you proud of both of them? And I want to also thank other teachers, other EAs, TAs, whatever category or designation you have. It took a village to do this. It took a village. There were times where Hmong teachers were taping books, printing and taping them non-stop. Today, we are published authors. What an honor. I find it a privilege that I get to witness this
here. So 12 years after, guess what again? I want you to tell all your friends, all the parents here, I want you to tell your community members. We had an envision group that met, we had parents and teachers who met for 2 years, 24 months during the COVID. Isn't that a long time? Did they do a good job? And so today, we're going to have one, Jackson and Felland Lake is going to become one school, and then you all get to go to a middle school. We're starting a new Hmong middle school. Did you know that? Yeah. So clap for yourselves. So I'm not going to take too much time because it's not about me, it's about celebrating with you. So I want to really thank you, and I want to say watch out, and I'm grateful to be here today. So boys and girls, cú yo hay lu mong ke cú yo hay lu mi cả thia, okay? Cho họ cú giống như là nét thia cú lu nữ hay là lu nữ mi cả thì cú không có lu mong thia. Ke cú sa hay all lo, okay? Oli cú hay nét cú sẽ giống xia, oli và Dr. Bamo hay cú ít họ biết họ program na nét tu bảo biết chúng muốn tới để sau lu mong tàu là cú yo. Thì mà lấy tên này giờ khi cái cái chót chơ, bây giờ khi cái tún sai còn là chót chơ sau nữa na. Cái là do nó lo na, lấy một số cho nó mong, lo kia cho mình giàu. Em đi tới chỉ tao lo hay mình nhớ cái lo theo cái chi sinh đi tới một số cái phong tao ôn luôn mong, em gọi lười cho mình nhồi em gọi mong tao xí. Sau khi tới cái thôi trong cái trong bé sẽ được tốt cỡ, ok? Cái tốt xấu này. Ít con gì của sắp biết đây na. In our book, I know I want to thank a few of our partners to make this program possible. Boys and girls, I just want to let you know. Just the other day, I was listening to a talk on Facebook. I think, Kaye, you were in there as well. And it was people who were talking about how our young Hmong people today can't speak Hmong anymore, and how sad they were. And they're like, we are so sad because we can't speak Hmong anymore. Because when we went to school, we couldn't speak Hmong in school, and we weren't taught that, and we just forgot. Because we were working so hard to learn English and speak English, and we were speaking English all the time, and now we're so sad we can't speak it. And even when I really want to say what I want to in Hmong, I can't. And they were so sad about that. And I was so happy and proud that we work at Phelan and at Jackson, and our teachers worked so hard so that you guys can do both. You can understand English and you can go back and forth like that. So that is very powerful. And I was like, you guys have to come visit our school at Phelan and Jackson. You have to come listen to our little kids, like in first and kindergarten and fourth and fifth grade. They're doing some great things and their brains are picking up on both. So they were really excited. I'm so proud of all of you. I'm so proud that you all are able to learn through this project about who we are, where we came from, and now you get to think and decide on where you want to go in the future with your bilingual skills, with all the places you can go. So today I want to celebrate you guys and celebrate how smart you are with that bilingual brain of yours, okay? And to be so proud because so many other kids across the country can't speak Hmong anymore, and they want to. So that's something to be very proud of. For our families and our guests, this project, I just wanted to thank a few of our partners who made this possible. A few years ago, Doug Hulcher, who's a photographer, he was a photographer in Thailand when we had the Hmong refugee camps in Thailand, and I know all of us learned about the refugee camps in Thailand. He was a photographer. He was younger then, right? And he went around the camps and took a lot of pictures just to document what was happening and what was going on. And it's been like 30, 40 years, right? So he came a few years ago and he made these beautiful calendars of the refugee camp. And I said, these are great because we teach our kids about the refugee camp. They need to know where their families came from and what their grandparents and parents went through and aunts and uncles went through. Can we use these to teach our kids? And he said, yes. And then later on, he came back last year and said,
let's do a project. How about your kids who can read and write in Hmoob write about these pictures? And I said, that's wonderful, let's do that. So that's where we partnered up. And I know it was a little bit hard with COVID and all of that stuff and distance learning, but this year, the students worked hard in the fall with their teachers to learn about what life was like in the refugee camps for their parents, their grandparents, their aunts and uncles, and learn from there. And then, okay, so and so our hope is that other boys and girls in other parts of the country who are also learning how to read and write in Hmoob and learning about the refugee camp experience, learning about Hmoob history, can use your books that you wrote to help them understand that better. So we're really excited. The books just came out 2 weeks ago, and we were sent a box of books, and we were so excited. We ripped it open and said, let's do a celebration for all the boys and girls. So that's what we're here to do today. So one really quick story about our videographer. Can everyone look at him over there? Mr. Paul Kapagayate. Mr. Paul Toina, the Banfinai refugee camp. When he was young, not much older than you guys, he was an orphan, because we learned about the war. A lot of kids were orphaned during that time because parents died, right? And he was an orphan that was helped by this organization, Asian Miners, with Doug, the photographer. They had worked with some of the orphans in the camps. And he said he's the 30th orphan who came to America. Mr. Blah, did you say there were 40 who came here? Probably more than 40. Yeah, and he was 17 years old at that time, and he was able to come to America through that program. So it's been a long time. How long have you been in the U.S., Mr. Paul? More than 30 years. Yeah, more than 30 years. So that's how old some of these pictures are. But the pictures you wrote about in here, boys and girls, he was living in there at that time as an orphan. And now he's a news reporter in with his company in St. Paul. So that's a great connection to what your project is about. And that's a lot of talking, but I just wanted to share that story with you. And now I'm going to have Sifu Pao, who's our HDL coach, who's working with the teachers, to share a little bit more about the process that the students went through. Thank you. Mine is just really quick. Welcome. Thank you so much for coming to our first Poetry and Punch celebration of our young authors. Last summer, we were presented with this wonderful opportunity to partner with Asian Miners, now known as Miners. Our teachers got together over the summer to write curriculum, and we were able to embed Dog Culture's beautiful and raw refugee photos into our lessons. And we knew that this was a wonderful opportunity to create an intergenerational project that would bring in family, culture, history, and most importantly, those missed narratives. Those lessons are now a part of our integrated thematic units, and they will be integrated into the immigration and the self-identity units. And we also gratefully received 100 books through this grant and this project. Some will go to our student authors. Some have already gone to secondary classrooms in Hmoob dual language. And then the rest will go to our teachers and our classroom libraries so that our students in the future have the opportunity to read and learn from these books. So these books are also available to purchase through the Asian Miners website, which I listed earlier. And we were just really excited that now we have these books like Tuchu Mini Hai. We can use these over and over again for Beja or Jingyong, okay? And then my quick story is I was joking with Doug that in 1986 I was born in the refugee camps, and so I looked through all those photos to see if I could recognize anybody, but I couldn't. And I had my parents look at it too, but they didn't recognize anyone. But I thought that was kind of cool that from the but I wasn't in the photo, so we joked that maybe he was walking around the neighborhood when I was still a baby. Olivia Goting, her, Kia, and Draglia, yeah, they're going to come and share a little bit about their experiences in the project.
Digital Jackson. Tàu bé số bí bé nhỏ xí bứ mô nhỏ đua. Tàu bé sai bé sầu cho nhỏ đua theo cờ cho mô kia. Đó cho theo lưu linh thọ nhỏ. Cơ cho dung đà. Cả bán đỡ bé cờ cho lưu trí thọ nhớ thọ nhớ lưu cho lâu xá cho lỡ lũ linh thảo lũ bé ý chia lũ bé nhẹ bé chỉ theo bé bao giờ là sự nhẹ tay là chỉ Thảo bé nu cho lưu theo thản đôi cho lao bé mua cờ theo sáu trẻ dì mù bé mua cho lao sáu ôi ý ra ba lưu cú lon đờ bé kế sĩ tu chinh chinh xong đỡ là kho bé cho ba lưu cọ dùng kế bé cứ sĩ phứ sang cho sĩ phứ bao khó ý rau gì ổn định mua sang rau cho nên lộ ôi ý phòng đợi thảo cũng nhẹ chắc về do sau vì thảo cũng tao báo cho mong lên thảo ý coi cú cả tao yo cú chỉ lúc nhưng thầu như giàu giàu nhìn chỉ ở thế tao kia kế cho to và cho nên nó bé cho bao lù Khi đó mình nhồi nhồi nhìn với sao phát được yo hai lũ mong. Yo nhận gì cũng mua hết and our guests, I have the English translations over at the table if you picked it up along with the program. So we'll just follow each page in order, and then you'll be able to listen to our students' poems in Hmoob, okay? Mong. Lệ. Nhớ rồi, hôm nay của bố mùa cũng về cũng cờ khi chỉ có cái làm đây bây giờ bố làm đời tết trở lại chùa của nụ đào kế về không đây nụ chế của giáo nó che hào bố làm đời chế này của nó bắt đầu đi làm chỉ ba không thể của ta yêu chế bố làm đời ôn leo ôn tê cho đi theo bao nhiêu cho nụ tàu nó tàu chế bố làm đời một chuyện nào yên bò bay thiên nhung bố nó theo cho mù sĩ bảo cho tin nên tàu cứ bố làm đời ôn nó cho tin lo nó giáo trên vai buồn. Nós vamos Columbia Mumunza. Chúng nó hậu quý lâu Columbia chỉ cần tới Phelan Lake Elementary. Hi, my name is Phoenix. I'm in 4th grade, and my school is Phelan Lake Elementary. Bulan block day, culture theo nên cũng do Bulan nhà osa ban đầu theo tu mình Bulan cho không giờ rong gạo. Bulan kế lu mình nhớ rằng cứ về mai cũng nhớ học tiếng flow cứ chỉ cần đại gia Phelan Lake Elementary. My name is Sandy. I am in 4th grade. My school is Phelan Lake Elementary.
cứ lo đợi cứ lo đợi mấy đứa đầu tư lớn cho phong yêu cứ lo đợi cho phong yêu sẽ dùng tiền đầu tư lớn ô xí cứ lo đợi ba tế khó sẽ tiền muốn đầu tiền hạ rộng cứ lo đợi cho phá ở trong cao cứ lo đợi ít không cho nhà ô xí nhớ rằng cô là yêu con của cậu hậu về lòng lây cùng studies cô là cái chuyện nhớ họ sẽ có hơi chẳng cô làm đỡ lúc trẻ bé chỉ sống lo cô làm đỡ nhà chỉ sợ đỡ lúc khó đông cô làm đỡ nhà lại tiếng đau lúc nó cô làm đỡ nên nhà ba mẹ áo người sợ cô làm đỡ từ đó sáng dọn chọn và cô làm đỡ từ đó chọn ra đồng người chỉ mong cô làm đỡ từ bốn là cho luôn vì luôn chỉ cho cô làm đỡ từ là từ đó cha cô hành cô làm đỡ thông qua để họ lo để chỉ lo cố gắng đỡ cho bọn mình son cho tu thiên才thảo ra lên cố gắng đỡ cho tôi有喜欢忙呢。Cú lon đợi cho tí nên ôn nên học chỉ cú lon đợi cho tới nhiên đợi cú dòng như lúc lúc cú lon đợi lúc khăn nên ôn do sĩ ra theo sĩ thọ cú lon đợi bên hướng cho kỳ chơi đá khổ cú lon đợi cho xáo và lời ý chọn cho bạn cú lon đợi cứ chỉ nên ôn nên chia sẻ chia tử cô lon đợi lúc trong ôn nên ở một lâu từ khi cô lon đợi tu nên nhỏ thay phép cho chỉ nên rõ thân rồi cô lon đợi tu nên nhỏ là đợi phép sĩ liêu cô lon đợi cho chỉ nên ôn trâu gợi khâu khía dàng cô lon đợi cho tí nên ôn là không đợi không khó pháo cô lon đợi tu chỉ nên ôn nên qua đây liêu Tăng sinh của nhau cái trí tờ giác sinh của lần đời chỉ mô mong chỉ bao nào thảo tư của lần đời chỉ mô lúc thả nó mỏ của lần đời nó mỏ thảo sở rồi ý trả nó đưa ở đây một tư của lần đời rau mỏ của lần đời giàu hào án đời ý lưu trong nó mỏ của lần đời ý cho to mê cho bé rau cú lon đời nhân nu nó rau nó mỏ cú lon đời giờ một rau chỉ nó rau cú lon đời giờ một chia chỉ nó chia đi cái thêm bò cú lon đời nhiều ôi rau mỏ bên nó cú lon đời cho tí lao phát triển cái ôi nó cú lon đời thầu mỏ xỉa sợ đời lo rau đời lúc trong ok cú lon đời nó mỏ ở trên đòn nhà theo gì theo cho tí lâu cú lon đời hầu đi theo cô giáo chùa cú lon đời nó mỏ theo đi mua cho mua ở đây ba nhà theo gì cú lon đời nó ta chỉ mua ở xí khi đứa cú lon đời khía cho cái mua chế cú lon đời chỉ mua tua chia hai giống cho bên nọ thông không
Cú lon đờ ô si thi đứ nhớ ba vì chỉ mua chế cần đỡ mu cờ. Cú lon đờ thay tế chế nhỏ mê nhỏ sư chế kéo nhi nở cao chế. Nhớ rằng phụ nữ bên quán có sinh chương Cụ nhớ họ xí bên nạc trả phê bao Cụ loan để cho mẹ nhỏ chơi lũ lao động Cụ loan để cho mẹ nhỏ ôi rong rong xe theo lò lò dễ Cụ loan để tế chơi sọ sọ dễ dễ trả dễ đưa đưa tận Cụ loan để cho mẹ nhỏ xí xí lũ lao chơi ôi xí nhớ để cho kể Cụ loan để cho mẹ nhỏ trong khâu kia Cụ loan để cho mẹ nhỏ chỉ trong khâu lỡ có tờ lẽ Cụ loan để cho lông đồng rong rong câu thiên rô rô Cụ loan để cho mẹ nhỏ nào khóc nhờ khóc khóc la Cụ loan để cho mẹ nhỏ chi nà cho Cụ loan để cho chế ôi cho mẹ nhỏ nhớ thiết bự hậu Cụ loan để từ mẹ nhỏ tư chỉ nà cho ta xì nà kỳ xìa Cụ loan để cho tín nên nhớ hậu lưu yên thôi nà từ trò Cụ loan để cho mẹ nhỏ lau hậu đưa đưa Cụ loan để cho á ra Cụ loan để cho mẹ nhỏ rong ôi rong xe hình Cụ loan để yêu lũ lao Jackson Elementary.
cú lon đại ta đây thua nu theo ly chim là ý chê cú lon đại ta đây thầu sân gió theo thầu mô phư cú lon đại ta đây tia chỉ mua tê cú ta ý xia cú lon đại mù thua không giới vì chứ có theo lo à cú lon đại em nhồi thầu ra đây che mù cứ đẹp cú loan là ra đây giờ rơm nào không giờ cú loan là mua lúa thông bỏ cho họ lúa khó đây mà lúa cho lúa lọ như to hậu cú loan là sĩ sư giống lúa trái bla hậu thiết rồi chế cú loan đời mù ra đây tỏ khá mù ô leo ô tê do cú chế nên cú loan đời chỉ mua bà đây đùa tàu thao đây họ á lo xí cú loan đời nhà thiết ở tương thầy mù xí bà ấy đây lo hào thiết lo ô nọ cú loan đời nên nhỏ ya kia ô xin đó đây thầu mù ra đây cú loan đại chỉ有我乱目大类加 A 类cú loan đại khai ra đêm luôn bố yo chỉ kiến pha đo dễ trao mò cú loan đại cho trả đêm mê mê thiết chín đau hóa hơn na cú loan đại nó mòn dễ đây thiết nó của gió cú loan đại xuống đêm cho nhẹ nhớ thấy tê nhớ rồi của bố mẹ của con muốn học nhớ họ xin có sự trả lý trí của sâu sâu của chính thằng lưu mù ô tên của loan đợt kể ô lea ô tên theo lý tàu bó cử theo tàu nọ của loan đợt lũ cả thiên bó cử thế ý rau lọ trí của loan đợt cho khâu thiên cho đi cho tông cho bó cử của loan đợt đi chia hầu bị khinh khí đấy của loan đợt đi chia hầu bị ô hơ lửa xa xa của loan đợt cho rau rô theo rau ba kỳ nó ca bó sương đi mù nó theo mô rô ô tê của loan đợt đi cho mù ý cho rau nó theo mò cho khéo sư đó hiông đó bùa khía nước cờ của loan đợt ý trình ninh của bao nhiêu bé tú ý tụng sai Kulung the Lautung Serpang Kaulung Si Kulung the Gladang Kaupung Kulung the Lautung Chai Wapang Tahar Cho Kuche Kulung the Tu Khật Áo Hậu Kulung the
cho ban đầu. Nhớ cho cô nó một chị, cô con đời, cô cần đỡ học cô lấy một lần, cô cần thấy chị nó học sĩ cứ phải trả. Cô con đời, trong nhà xin cho thiết xin nhớ. Cô con đời ó, tương sai em nhà á thiết, ít tương là tư. Cô con đời ít tương nhà á, mỗi người tương mùa ấy nè. Cô con đời ít tương nhà á, đợi em lúc con mò xì địa, xì ra. Cô con đời ít tương, tư, cô con xì thiết hay lụ. Cô con đời ít đàn nhà, hỏi tiếng em xì, em nhà á. Nhớ rằng cô yêu nó sư ba biết lo họ sư phan trả cả tỏ lấy elementary cô lon đời cô niệm tụ ở chú ở si tao giả theo tu chế tu du cô lon đời tu sai ở trong xe này theo giả cô lon đời mình sợ ở trong cao theo mà bà đấy cô lon đời khán giả ở chi kim và trong cao cô lon đời chỉ mất cái đồ xe. Nhớ rằng cũng về nguồn trái lệ ra, cũng cần ý chí và khả năng ấy. Cũng bỏ. Cũng là để biết cho là cho nhớ hậu trẻ. Từ bắt đầu thế từ lâu, chỉ mơ chờ cho một mùa. Cũng là để bị bóc cư ôn của cho lúc sáng. Muốn khởi kia theo đi tàu nó, theo cũng phải cũng mùa. Theo nguồn liệu ở đây. Cũng là để đó mình ở trong mình của theo có chỉ tham gia của có nhớ sĩ phá sĩ công tế cũng lo ở nhớ ra đi thì ngoài theo chỉ không sử dụng cho sinh tử thảo muốn tư cho rõ cũng lo ở gia đạt vào gia cô cho cái thời America của chúng nghe đúng nó sử dụng. Nhớ rằng cô nó về buồn tu chỉ học, buồn cờ biết lo tỏ về lần lịch. Nhà tại vì cũng ngon đời tết cho là chùa, một trong xe hẹn, như lúc chế lúc rừng, thế cho chế sống ăn đua, theo võ khen, để vì có ó những tờ, thế đã có bao những tờ. Cũng ngon đời chế nên cố liêu ô tê, cô tao kể đế, một trong cũng cho lòng. Xử lý đi bao cường lệ đau thiết cá chi cũng là để thì bỏ tiêu do cái nó có nhận cho không dư nhưng ta hạ giọng cho cây nó sản rong thiết cho thì bỏ nó đời cứ học cũng là để đá nhìn cho chúng ta hậu chế còn đời cũng là kia tết cho là cho và muốn đâu chạy nhanh thiết cho không như cho tết cho như là cả vì nó cho đâu. Cho quý vị khán giả đâu, cái câu thứ chi thọ này sở bên qua thay đồ cho Hello, hello, we are fifth graders in
teacher's class from Jackson. We are going to reciting a poem called Nino Mo Pony Mo, written by Li Zhao. Now John Bayo, your inside beaching, how simple caution, now Jackson, no one Bayo, no high Asia Papa, who or Nino Mo Pony Mo, who shall be Jack. 这些朝的伊啥破的，我被路蒙都给看到呢，都被就都在蒙呢，操了手个给钱呢，就这一边们都给走给下给伊，又係就俾路這近到咪度 school 呢，或者路家呢，你們用，即就這麼路做夠個一個當到門之間嘅boys and girls next year, okay, all of you in 5th grade, raise your hand. This year. Okay, next year, we want to see all of you at the new Hmoob Middle School, okay? All right? We want to see all of you there, okay? So, ta cho cái giờ tu xài, okay? Nhóm ý chí trong nó để trong bây giờ và cái chia sẻ để bây giờ bỏ này nữa, okay? All right? Okay, thì bây giờ hơi lo sau nó cái you thought the picture the one more day no the picture two side there so two side there